cảm thấy thật vui và nhiều hạnh phúc đồng hành với quý vị đến với kênh Bậu Kể Chuyện Ma hôm nay. Chuyện ma, vong hồn hai thằng bạn thân chết trẻ. Việt và Đức là đôi bạn thân từ nhỏ, lớn lên cùng nhau ở một thị trấn nhỏ ven sông. Hai đứa quậy phá có tiếng, đi đâu cũng có nhau. Hồi còn bé, chúng từng thề, dù có chết cũng phải ở bên nhau, không ai được bỏ rơi ai. Tối hôm đó là sinh nhật Đức, cả nhóm kéo nhau đi chơi khuya. Việt và Đức chạy chung một xe, vừa đi vừa cười nói rôm rả. Đêm khuya, con đường vắng tanh, chỉ có ánh đèn vàng leo lắt. Khi đến khúc cua gần cây đa cổ thụ, một bóng đen bất ngờ lao ra giữa đường. Việt giật mình lạc tay lái, rầm. Chiếc xe đổ nhào, cả hai văng xa xuống mép đường. Người dân chạy ra thì thấy máu loang đỏ mặt đất. Khi xe cấp cứu đến, họ đã không còn thở. Sau đám tang, nhiều chuyện kỳ lạ bắt đầu xảy ra. Mẹ Việt kể rằng mỗi đêm bà đều nghe tiếng xe máy chạy vù vù trước cửa nhà, nhưng khi nhìn ra thì chẳng có ai. Mẹ Đức lại nhận được tin nhắn từ số của con trai, nội dung chỉ có đúng 3 chữ: mẹ ơi, lạnh. Bạn bè trong nhóm cũng gặp chuyện rợn người. Một hôm, Nghĩa, thằng bạn thân nhất của Việt và Đức, thấy tài khoản Facebook của Việt đột ngột sáng đèn. Ngay sau đó, một tin nhắn hiện lên: tụi tao vẫn còn đây, mày có nhớ không? Nghĩa lạnh cả sống lưng. Cậu định nhắn lại, nhưng tài khoản bỗng dưng thoát ra. Chưa kịp hoàn hồn, cậu mở album điện thoại, thì tá hỏa phát hiện có một tấm ảnh mới được chụp lúc 3 giờ sáng. Trong ảnh, trước cổng nhà cậu, có hai bóng người đứng im lặng. Nghĩa ném vội điện thoại xuống giường, tim đập loạn xạ. Hai bóng người trong ảnh chắc chắn là Việt và Đức. Nhưng bọn nó đã chết rồi, sao lại xuất hiện trước cổng nhà cậu lúc 3 giờ sáng? Cả đêm hôm đó, Nghĩa không sao ngủ được. Cậu cứ thấp thỏm, cảm giác có ai đó đang đứng ngoài cửa sổ nhìn chằm chằm vào mình. Cố trấn an bản thân, cậu kéo chăn kín đầu, cố ép mình chìm vào giấc ngủ. Nhưng khi vừa nhắm mắt, một giọng nói thì thầm bên tai: Nghĩa, mở cửa cho tao. Nghĩa bật dậy, tim như muốn nhảy khỏi lồng ngực. Cậu run rẩy nhìn quanh. Không có ai trong phòng, nhưng ngay lúc đó cánh cửa sổ bỗng dưng mở toang, gió lạnh thốc vào, làm bức màn bay phần phật. Một bóng người mờ ảo đứng lặng lẽ bên ngoài. Việt, Đức, là tụi mày phải không? Nghĩa run run hỏi, nhưng bóng đen không đáp, chỉ đứng yên như chờ đợi điều gì đó. Cậu rón rén bước lại gần, bàn tay run rẩy đưa ra định kéo rèm cửa xuống. Nhưng ngay khi vừa chạm vào, bóng đen lao vụt vào phòng. Rầm, cánh cửa phòng đóng sầm lại. Cả căn phòng chìm vào bóng tối. Nghĩa cảm nhận rõ ràng hơi thở lạnh toát ngay sát gáy mình. Cậu muốn hét lên nhưng cổ họng như bị bóp nghẹt. Một giọng nói trầm thấp vang lên không rõ của ai, nhưng âm điệu lạnh lẽo đến rợn người. Tụi tao không muốn đi, Nghĩa ơi. Nghĩa vội của tay bật đèn. Căn phòng sáng rực, nhưng khi nhìn lại, không có ai. Chỉ có một vết bàn tay in trên cửa kính, như thể ai đó vừa áp mặt vào đó, nhìn vào phòng cậu suốt đêm. Hoảng sợ tột độ, Nghĩa vơ lấy điện thoại, nhắn tin vào nhóm bạn: tụi bay ơi, tao nghĩ Việt với Đức chưa thực sự rời đi. Tao thấy tụi nó. Ngay lập tức, một tin nhắn khác bật lên, nhưng không phải từ ai trong nhóm. Số điện thoại của Việt hiện trên màn hình. Tin nhắn chỉ có đúng một câu: đến chỗ cũ, tụi tao chờ mày. Nghĩa nín thở nhìn chằm chằm vào màn hình điện thoại. Số của Việt, nhưng Việt đã chết rồi. Cảm giác lạnh sống lưng lan khắp người cậu. Tay cậu run bần bật khi bấm vào tin nhắn. Đến chỗ cũ, tụi tao chờ mày. Chỗ cũ, chẳng phải là bãi đất trống cạnh gốc cây đa, nơi cả nhóm hay tụ tập mỗi tối sao? Nghĩa nuốt nước bọt. Cậu cảm thấy một nỗi sợ vô hình bủa vây, nhưng cũng có gì đó thôi thúc cậu phải đến đó ngay. 1:45 sáng, đường phố vắng lặng, chỉ có tiếng côn trùng kêu rả rích. Nghĩa rón rén bước đến gốc cây đa. Cảnh vật u ám hơn bình thường. Gió lặng, không khí đặc quánh như bị thứ gì đó đè nặng. Bỗng, một tiếng cười khẽ vang lên. Nghĩa giật bắn mình. Cậu xoay người nhìn quanh nhưng không có ai, tim đập dồn dập, mồ hôi túa ra lạnh buốt. Ngay lúc đó, một giọng nói quen thuộc vang lên từ phía sau. Nghĩa, mày đến rồi á? Nghĩa cứng đờ người. Giọng nói đó là của Việt. Từ trong bóng tối, hai bóng người chậm rãi bước ra. Việt và Đức, nhưng gương mặt trắng bệch, đôi mắt đen sâu hóm. Quần áo của họ vẫn rách nát và dính đầy máu y như lúc chết. Nghĩa lùi lại, toàn thân run rẩy. Tụi mày sao lại ở đây? Việt cười nhạt, giọng nói như vọng từ cõi xa xăm. Tụi tao không rời đi được. Có thứ gì đó đang giữ tụi tao lại. Đức gằn giọng, đôi mắt đỏ rực. Mày phải giúp tụi tao, Nghĩa. Nếu không, tụi tao sẽ không bao giờ được siêu thoát.
Nghĩa cảm thấy đất trời như đảo lộn. Cậu lắp bắp. Giúp cái gì? Việt và Đức nhìn nhau rồi đồng loạt chỉ về phía gốc cây đa. Dưới đó là thứ đã kéo tụi tao lại. Mày phải đào nó lên. Nghĩa tái mặt. Nhưng trước khi kịp phản ứng, bàn tay lạnh ngắt của Việt đặt lên vai cậu. Nhanh lên, trước khi nó đến. Nghĩa cảm giác cả người lạnh toát khi bàn tay lạnh ngắt của Việt đặt lên vai cậu. Cậu nuốt nước bọt, cố trấn tĩnh. Đào cái gì? Ở dưới đó có gì? Đức siết chặt nắm tay, giọng nói khàn đặc. Là thứ đã kéo tụi tao lại. Nếu không đào lên, nó sẽ không để tụi tao đi. Lời nói mơ hồ nhưng ánh mắt đầy tuyệt vọng của hai người bạn khiến Nghĩa rùng mình. Cậu chần chừ một lúc, rồi run rẩy cầm nhánh cây gần đó, bắt đầu cào đất dưới gốc cây đa. Gió bỗng thổi mạnh, không khí xung quanh như đặc quánh lại, cành lá rung lên xào xạc, nhưng không theo hướng gió mà như có ai đó đang khuấy động. Bỗng có tiếng thì thầm vang lên. Không được, đừng vào. Nghĩa cứng đờ người. Cậu nhìn quanh nhưng chỉ có bóng tối bao trùm. Việt và Đức đứng sau lưng, mặt căng thẳng tột độ. Nhanh lên Nghĩa, nó sắp tới rồi. Mồ hôi túa ra lạnh buốt. Nghĩa điên cuồng đào. Cạch. Bàn tay cậu chạm vào thứ gì đó cứng cứng. Một cái hộp gỗ cũ kỹ lộ ra khỏi lớp đất. Nhưng khi cậu vừa định nhấc nó lên, tao đã nói là đừng mà. Một cơn gió dữ dội nổi lên, lạnh buốt đến tận xương. Từ trong bóng tối, một cái bóng đen xì, không rõ hình dạng, lao về phía Nghĩa. Bốp! Nghĩa bị hất văng ra xa, lưng đập mạnh vào thân cây đa. Đầu óc cậu quay cuồng, mắt mờ đi vì đau. Trong cơn choáng váng, cậu thấy bóng đen đang quằn quại, cố gắng ngăn Việt và Đức lại. Việt hét lên, mở hộp ra đi Nghĩa, nhanh lên! Dồn hết sức lực, Nghĩa chồm dậy, run rẩy mở nắp hộp. Bên trong là một mảnh bùa màu vàng rách nát, một con búp bê gỗ bị xuyên đinh và một tấm ảnh cháy dở. Tấm ảnh là của ai đó và phía sau có ghi một dòng chữ nguệch ngoạc. Nếu tao chết bọn mày cũng không được sống yên. Nghĩa chưa kịp hiểu chuyện gì đang xảy ra thì một tiếng gào thét ghê rợn vang lên, trời đất như rung chuyển. Bóng đen gào lên trong cơn phẫn nộ. Mày dám mở ra ư? Mảnh bùa trong hộp run lên bần bật, tỏa ra luồng khí lạnh buốt. Nghĩa cảm thấy một cơn gió sắc như dao lướt qua mặt mình, tim đập thình thịch. Cậu cố nắm chặt chiếc hộp, nhưng bàn tay run rẩy như mất kiểm soát. Bóng đen gào thét giữa bầu trời đêm, hình dạng méo mó như đang quằn quại trong đau đớn. Từ trong nó, hàng trăm khuôn mặt người nhoài nhoẹt xuất hiện, ánh mắt đầy hận thù và đau khổ. Tiếng khóc, tiếng rên rỉ vang vọng khắp không gian, khiến Nghĩa sởn gai ốc. Việt và Đức đứng sát bên Nghĩa, ánh mắt dữ dội. Việt hét lên, giọng vang vọng trong không gian u ám. Tao và Đức đã bị nó kéo xuống, nhưng nếu mày phá hủy thứ trong hộp, nó sẽ không còn sức mạnh nữa. Nghĩa lảo đảo, nhìn xuống chiếc bùa vàng đã ố màu. Cậu cắn răng, dồn hết sức xé nó ra làm đôi. Tiếng gào thét của bóng đen chợt vang lên dữ dội. Nó quằn quại, giật lên từng hồi, những khuôn mặt trong nó như đang tan rã. Từ trong thân thể đen ngòm, những bàn tay trắng bệch cố bấu víu, nhưng vô ích. Không thể nào. Giọng nói của nó yếu dần. Cơn gió lạnh lẽo cuốn nó lên cao, xoáy thành một cột khí đen trước khi tan biến vào hư không. Mọi thứ chợt trở lại tĩnh lặng. Nghĩa thở dốc, quỵ xuống đất. Cậu cảm thấy đôi chân mình không còn chút sức lực nào nữa. Việt và Đức đứng đó, khuôn mặt không còn đáng sợ như trước. Họ mỉm cười nhẹ nhõm, ánh mắt đầy cảm kích. Cảm ơn mày, Nghĩa. Tụi tao được giải thoát rồi. Từng tia sáng xanh mờ nhạt bao quanh hai người. Cơ thể họ dần tan vào không khí, đôi mắt không còn vẻ u sầu. Nghĩa cố đưa tay ra nhưng chỉ chạm vào khoảng không lạnh buốt. Chúng tao đi đây, giữ gìn sức khỏe nhé, bạn tao. Lời nói cuối cùng tan vào gió. Nghĩa ngước nhìn bầu trời đêm, nơi hai vong hồn bạn thân vừa rời đi. Một giọt nước mắt lặng lẽ lăn dài trên má. Nghĩa tưởng mọi chuyện đã kết thúc. Nhưng ngay khi Việt và Đức tan biến, một luồng khí lạnh lẽo bất chợt ập đến khiến cậu rùng mình. Không gian xung quanh như chao đảo. Mặt đất rung nhẹ, gió rít lên từng cơn buốt giá. Cậu nhìn xuống chiếc hộp gỗ vẫn còn nằm trên mặt đất. Dù bóng đen đã biến mất, nhưng bầu không khí vẫn nặng trĩu. Cảm giác như vẫn còn thứ gì đó chưa rời đi. Một tiếng cười khàn đặc bất ngờ vang lên từ trong màn đêm. Nghĩa giật mình quay phát lại. Từ gốc cây đa, một bóng người mờ ảo đang dần hiện ra. Là một người đàn ông, nhưng gương mặt hắn vặn vẹo đến méo mó, da thịt tái nhợt và đôi mắt đỏ ngầu đầy thù hận. Mày nghĩ chỉ cần xé bùa là xong sao? Giọng nói vọng lên, chát chúa như kim châm vào tai. Nghĩa cảm thấy như bị một bàn tay vô hình bóp chặt lấy tim mình, hơi thở trở nên gấp gáp.
Cơ thể cậu cứng đờ, không thể cử động. Người đàn ông bước đến gần hơn, khuôn mặt hắn ngày càng hiện rõ. Một luồng ký ức mơ hồ chợt lóe lên trong đầu Nghĩa. Hắn chính là người đã từng chết oan ở khu vực này. Trước khi Việt và Đức gặp nạn, tao chưa bao giờ muốn tha cho tụi bay. Cái chết của tao không ai nhớ đến, tao bị vùi lấp như rác rưởi. Tụi bay tưởng chỉ cần phá bùa là tao sẽ biến mất sao? Bóng ma vươn tay ra. Bàn tay xương sầu của hắn như đang dần siết lấy cổ Nghĩa. Không khí xung quanh càng lúc càng lạnh, hơi thở Nghĩa gấp gáp hơn. Ngay lúc đó, một tiếng hét lớn vang lên từ phía sau. Một luồng sáng xanh nhạt bất chợt lóe lên. Là Việt và Đức, họ chưa biến mất hoàn toàn. Cả hai lao đến, dùng hết sức đẩy bóng ma kia ra xa. Bóng đen gào lên trong đau đớn, nhưng vẫn vùng vẫy đầy phẫn nộ. Nghĩa, chạy đi. Đây là cơ hội cuối cùng của mày, Việt hét lên, ánh mắt đầy kiên quyết. Nhưng Nghĩa không thể bỏ mặc họ. Cậu siết chặt bàn tay, quay lại đối mặt với con quỷ đầy thù hận trước mặt. Không, lần này cậu sẽ kết thúc nó tận gốc. Bóng ma rít lên đầy căm hận, hai hốc mắt đỏ ngầu trừng trừng nhìn Nghĩa. Hắn vùng vẫy thoát khỏi sự kìm hãm của Việt và Đức, rồi lao thẳng về phía Nghĩa với tốc độ kinh hoàng. Một cơn gió lạnh buốt ập đến, khiến Nghĩa rùng mình. Cậu nghiến răng, biết rằng lần này không thể trốn chạy. Nếu không kết thúc con quỷ này, nó sẽ mãi mãi bám lấy cậu. Việt và Đức hét lên, cố giữ lấy bóng ma, nhưng bị hất văng ra xa. Cả hai loạng choạng, cơ thể mờ nhạt hơn trước. Nghĩa biết họ không còn nhiều thời gian, con quỷ lao tới, móng vuốt dài ngoằng sắc bén vung xuống. Nghĩa lùi lại theo phản xạ, nhưng lưỡi móng đó lướt qua vai cậu, để lại một vết cắt sâu hắm. Máu chảy ròng ròng, nhưng cơn đau không đáng sợ bằng cái cảm giác lạnh lẽo thấu xương đang len lỏi khắp cơ thể. Nghĩa khuỵu xuống, mắt hoa lên. Trong khoảnh khắc ấy, một giọng nói vang vọng trong đầu cậu. May phải phá bỏ thứ ràng buộc hắn, chính là con búp bê trong hộp. Nghĩa bừng tỉnh. Cậu quay sang chiếc hộp gỗ vẫn nằm lăn lóc trên mặt đất. Bên trong, con búp bê gỗ bị đâm xuyên bởi những chiếc đinh ghì sét, tỏa ra một luồng khí âm u. Không chần chừ, Nghĩa gạt cơn đau, lao đến giật lấy con búp bê. Bóng ma gầm lên đầy phẫn nộ, đôi mắt tóe ra tia máu, dám đừng vào ư. Hắn lao đến như một cơn lốc đen kịt, nhưng Việt và Đức cùng lúc xông vào cản lại. Cả hai dù đang dần tan biến, nhưng vẫn dùng hết sức lực níu chặt lấy hắn. Nghĩa, mau phá hủy nó, không suy nghĩ. Nghĩa dồn hết sức bóp chặt con búp bê rồi ném thẳng xuống đất, dẫm mạnh lên nó. Rắc, một tiếng vỡ vụn vang lên. Ngay lập tức bóng ma rú lên một tiếng thê lương. Cơ thể hắn co giật, từng mảng đen bong ra như bị đốt cháy. Không! Hắn quằn quại trong đau đớn, rồi tan thành làn khói đen, cuốn theo những tiếng gào thét oán hận cuối cùng. Bầu trời trở lại tĩnh lặng, không còn gió rít, không còn khí lạnh bùa vây. Chỉ còn Nghĩa thở dốc, mồ hôi đầm đìa, và Việt và Đức đang dần mỉm cười. Lần này thực sự kết thúc rồi. Cả hai khẽ gật đầu, rồi ánh sáng xanh nhạt bao trùm cơ thể họ. Nghĩa nhìn theo, đôi mắt cay xè. Tạm biệt. Tụi bay, Việt và Đức tan vào hư vô, để lại một khoảng lặng giữa đêm tối. Nghĩa ngồi bệt xuống đất, trái tim vẫn còn đập loạn xạ. Cậu biết mọi thứ sẽ không bao giờ như cũ nữa, nhưng ít nhất cậu đã giúp bạn mình được giải thoát. Hay cậu chỉ nghĩ vậy? Trong bụi cây phía xa, một đôi mắt đỏ rực lặng lẽ dõi theo. Nghĩa thở dốc, tim đập loạn xạ. Mọi thứ đã kết thúc. Hay cậu chỉ nghĩ vậy? Trong màn đêm tĩnh lặng, một cơn gió lạnh lướt qua. Nghĩa cảm thấy sống lưng mình lạnh buốt, như có ánh mắt ai đó đang dõi theo. Cậu quay phát lại, không có gì. Chỉ là bãi đất trống với những lùm cây lắc lư trong gió đêm. Nhưng một cảm giác bất an vẫn bám lấy cậu, khiến từng sợi thần kinh căng lên. Bất chợt, từ phía xa, một tiếng cười khàn đặc vang lên. Nghĩa rùng mình. Cậu đưa mắt nhìn quanh, nhưng không thấy ai cả. Giọng cười ấy vang vọng từ nhiều hướng, mỗi lúc một gần hơn. Mày nghĩ chỉ cần phá con búp bê là xong sao? Nghĩa cứng đờ. Giọng nói ấy không phải của bóng ma lúc nãy. Nó trầm hơn, lạnh lẽo hơn, và chứa đựng một nỗi căm hận còn sâu hơn gấp bội. Từ giữa khoảng không trước mặt, một cái bóng cao lớn chậm rãi hiện ra. Nó không còn là thực thể u ám như con quỷ trước, mà có hình dạng rõ ràng hơn. Một người đàn ông mặc áo dài xưa cũ, nhưng gương mặt đã bị hủy hoại, chỉ còn những vết rách sâu hoắm và đôi mắt đỏ ngầu như than cháy. Nó nhìn thẳng vào Nghĩa, giọng trầm đục. Mày đã giúp tụi nó thoát. Nhưng còn tao... Nghĩa lùi lại, hơi thở gấp gáp. Cậu nhận ra điều kinh khủng nhất. Việt và Đức không phải là những nạn nhân đầu tiên. Còn có một vong hồn khác, mạnh hơn, nguy hiểm hơn. Người đàn ông ấy bước tới,
Mỗi bước chân là mặt đất rung nhẹ. Hắn vươn tay ra, móng tay dài ngoằng bấu chặt vào không khí. Giải thoát ư? Tao không cần giải thoát. Tao muốn báo thù. Ngay khi câu nói dứt, cả không gian xung quanh bỗng chốc tối sầm. Những tiếng gió rít gào, những bóng đen mờ ảo lướt qua. Nghĩa cảm thấy cơ thể mình như bị hút vào một nơi khác. Cậu không còn đứng trên bãi đất trống nữa. Xung quanh cậu bây giờ là một nghĩa địa hoang tàn, nơi những bia mộ đổ nát bị bao phủ bởi màn sương dày đặc. Ở đó có những cái bóng đang chờ đợi. Nghĩa cố trấn tĩnh nhưng hơi thở gấp gáp phản bội cậu. Xung quanh chỉ còn những bia mộ cũ kỹ, siêu vẹo, phủ đầy rêu phong. Sương mù dày đặc che khuất tầm nhìn, nhưng cậu vẫn cảm nhận được có thứ gì đó đang theo dõi mình. Bỗng, một tiếng cười vang lên từ phía sau. Nghĩa giật mình quay ngoắt lại. Không có ai. Nhưng ngay lúc cậu định cất bước, một bàn tay lạnh ngắt từ dưới đất vươn lên, chộp lấy cổ chân. Nghĩa hốt hoảng lùi lại, nhưng một bàn tay khác lại thò ra từ phía sau, kéo mạnh cậu ngã xuống nền đất lạnh lẽo. Từ trong màn sương, những bóng đen dần lộ diện. Chúng là những người đã chết, nhưng gương mặt đã méo mó, hốc mắt sâu hoắm và chỉ còn lại bóng tối. Mày phải chết ở đây. Một giọng nói trầm đục vang lên. Nghĩa nhìn lên, tim như ngừng đập. Người đàn ông mặc áo dài cũ nát đang đứng trước mặt cậu, ánh mắt đầy căm phẫn. Tụi nó thoát rồi, nhưng mày thì không. Nghĩa nghiến răng, cố vùng vẫy, nhưng những bàn tay lạnh ngắt đã bấu chặt lấy cậu. Một cơn gió mạnh quét qua và cậu cảm nhận rõ cơ thể mình đang bị kéo dần xuống lòng đất. Không thể kết thúc như vậy. Nghĩa siết chặt nắm tay, cố chống cự, nhưng dường như càng giãy giụa, cậu càng bị nhấn sâu hơn. Đất cát lạnh lẽo đã bao phủ tới ngực, cảm giác nghẹt thở khiến đầu óc cậu quay cuồng. Bỗng, một giọng nói vang lên từ xa. Nghĩa, mày phải đứng dậy. Tim Nghĩa khẽ rung lên, là giọng của Việt. Tiếp đó, một luồng sáng xanh nhạt từ đâu xuất hiện, xuyên qua màn sương dày đặc. Những vong hồn xung quanh rú lên đầy đau đớn, lùi lại trong sợ hãi. Nghĩa cảm nhận áp lực đang đè nặng lên mình dần buông lỏng. Nhanh lên, chỉ còn một cơ hội. Việt và Đức không rời đi, họ vẫn ở đây. Nghĩa nghiến chặt răng, gồng hết sức, vùng thoát khỏi những bàn tay đang giữ chặt cậu. Một lực đẩy mạnh mẽ từ phía sau khiến cậu bật ra khỏi lòng đất, lảo đảo ngã xuống. Ngay lúc đó, ánh sáng xanh bùng lên mãnh liệt, bao phủ lấy cả khu nghĩa địa. Những bóng đen rú lên trong tuyệt vọng, rồi tan biến vào hư vô. Người đàn ông áo dài gầm lên, nhưng cơ thể hắn cũng dần bị ánh sáng nuốt chửng. Khô! Một tiếng nổ vang lên, mọi thứ xung quanh bỗng chốc vỡ vụn. Nghĩa choáng váng, trước mắt chỉ còn một màu trắng xóa. Nghĩa choàng tỉnh. Trước mắt cậu là khoảng không trắng xóa, không còn bia mộ, không còn sương mù dày đặc, chỉ có sự tĩnh lặng đến rợn người. Cậu đứng dậy, đầu óc vẫn còn quay cuồng sau những gì vừa xảy ra. Việt và Đức, họ đã cứu cậu. Nhưng tại sao cậu vẫn còn ở đây? Bỗng nhiên, một tiếng cạch vang lên. Nghĩa quay phát lại. Phía xa, một cánh cửa cũ kỹ chậm rãi hiện ra giữa khoảng không vô tận. Nó không gắn vào tường, không có điểm tựa, chỉ đơn thuần đứng đó như thể chờ đợi cậu. Bước đến gần, Nghĩa cảm nhận được hơi lạnh bốc ra từ phía sau cánh cửa. Mồ hôi rịn ra trên trán. Nhưng cậu biết, cậu không còn đường lui. Cậu đưa tay ra mở cửa. Ngay lập tức, một cơn gió mạnh thốc vào mặt, kéo cậu vào bên trong. Tất cả tối sầm lại. Khi mở mắt ra, cậu đứng giữa một căn nhà cũ kỹ, phủ đầy bụi bặm. Những bức tường gỗ nứt nẻ, trần nhà lộ rõ từng thanh xà ngang mục nát. Không gian đặc quánh mùi ẩm mốc và hơi lạnh của thời gian. Giữa căn phòng có một chiếc giường cũ. Trên giường là một cái xác. Nghĩa siết chặt tay. Người đàn ông mặc áo dài. Hắn nằm đó, cơ thể đã khô quắt như xác ướp, nhưng điều đáng sợ hơn là đôi mắt hắn vẫn mở to, trừng trừng nhìn lên trần nhà. Nghĩa chợt hiểu, đây là nơi tất cả bắt đầu. Đây là nơi hắn đã chết. Bất giác, cậu cảm nhận được một luồng khí lạnh lướt qua sau lưng. Tim cậu như ngừng đập, có thứ gì đó đứng phía sau cậu, chậm rãi. Nghĩa quay đầu lại. Một khuôn mặt đang kề sát ngay trước mắt cậu, là hắn. Nhưng lần này, hắn không còn là bóng ma nữa. Hắn đã trở lại. Nghĩa sững sờ, toàn thân tê cứng. Khuôn mặt hắn ở ngay trước mắt, méo mó, biến dạng, đôi mắt đỏ ngầu tràn đầy oán hận. Một mùi hôi thối bốc lên nồng nặc như mùi của xác chết lâu ngày. Mày đã giải thoát cho tụi nó, nhưng mày quên rằng tao không muốn được giải thoát. Giọng hắn trầm đục vang lên, mỗi chữ như một nhát dao cứa vào tâm trí Nghĩa. Cậu định lùi lại, nhưng cánh tay gầy guộc của hắn đã tóm chặt lấy cổ áo cậu, nhấc bổng lên. Cổ họng Nghĩa nghẹn lại, hơi thở đứt quãng. Tao đã chết trong đau đớn, cô độc
và bây giờ mày cũng sẽ như vậy. Hắn ném mạnh Nghĩa vào góc phòng. Đầu đập vào vách gỗ, mắt cậu tối sầm lại. Chưa kịp định thần, một bàn tay lạnh buốt đã bấu lấy cổ cậu, ghi chặt xuống đất. Nghĩa giãy giụa nhưng vô ích. Cậu thấy gương mặt hắn ngày càng méo mó, miệng há rộng đến mức không tưởng, như thể chuẩn bị nuốt chửng cậu. Ngay lúc đó, một tiếng hét chói tai vang lên. Không được động vào nó là giọng của Việt. Một luồng sáng xanh chợt lóe lên, đánh bật hắn ra xa. Nghĩa ho sặc sụa, vùng dậy. Cậu thấy Việt và Đức đang đứng đó, ánh mắt kiên định. Bọn tao đã thoát khỏi sự trói buộc. Và bây giờ đến lượt mày phải biến mất. Hai bóng sáng lao thẳng vào hắn. Hắn gào lên điên dại, vùng vẫy nhưng không thể thoát khỏi ánh sáng bao trùm. Nghĩa thấy cơ thể hắn bắt đầu tan rã, từng mảnh một bị xé ra và biến mất vào hư vô. Một tiếng thét đầy căm hận vang lên, rồi tất cả chìm vào bóng tối. Không gian xung quanh dần sụp đổ, căn nhà cũ nát vỡ vụn như một giấc mơ tan biến. Nghĩa cảm thấy cơ thể nhẹ bẫng, như thể cậu đang rơi vào một khoảng không vô tận. Khi mở mắt ra, cậu đã trở lại. Nghĩa mở mắt, cảm giác cơ thể nặng trĩu, xung quanh tối đen chỉ có tiếng gió rít lạnh lẽo vang vọng. Cậu chậm rãi chống tay ngồi dậy, đầu vẫn còn ong ong. Đây là đâu? Cậu nhìn quanh. Một khu rừng hoang hiện ra trước mắt, cây cối tùm, cành lá đung đưa như những bàn tay vặn vẹo trong bóng tối. Không có đường đi, không có lối thoát. Chết tiệt. Mình vẫn chưa thoát khỏi nơi này sao? Một cảm giác bất an len lỏi trong tâm trí. Không khí đặc quánh như bị thứ gì đó đè nén. Nghĩa chậm rãi bước đi, đôi chân như chìm vào lớp đất mềm dưới chân. Bỗng, một tiếng cười khe khẽ vang lên. Nghĩa giật mình, xoay người. Không có ai cả. Cậu nuốt khan, tiếp tục bước. Nhưng vừa đi được vài bước, một bàn tay bấu chặt vai cậu từ phía sau. Nghĩa giật bắn, quay phát lại. Trước mặt cậu là một cái bóng đen, không rõ mặt mũi, chỉ có hai hốc mắt đỏ rực như than hồng. Mày nghĩ có thể thoát khỏi nơi này dễ dàng sao? Giọng nói trầm đục vang lên, kéo theo hơi lạnh thấu xương. Nghĩa cảm giác cả cơ thể đông cứng, không thể cử động. Bọn chúng tưởng rằng đã xóa sổ được tao, nhưng tao luôn tồn tại ở ngay đây trong bóng tối này. Cái bóng lao thẳng đến Nghĩa, một làn khói đen đặc quánh bao trùm lấy cậu. Đầu óc Nghĩa quay cuồng, cơ thể như bị nuốt chửng. Một cơn đau nhói xuyên qua tâm trí. Những hình ảnh mờ ảo hiện lên, những cái chết, những linh hồn bị mắc kẹt, những tiếng thét gào tuyệt vọng. Rồi đột nhiên, Nghĩa thấy Việt và Đức đứng trước mặt, nhưng lần này ánh mắt họ trống rỗng. Không thể nào. Một luồng khí lạnh thốc vào người cậu, kéo cậu chìm vào bóng tối sâu thẳm. Linh hồn mày sẽ thuộc về tao. Một tiếng cười quỷ dị vang lên. Tất cả đã chấm dứt. Hay chưa? Nghĩa cảm thấy cơ thể mình như đang rơi xuống một vực sâu không đáy. Mọi thứ xung quanh tối đen, tiếng gió rít lên từng hồi như những tiếng thét ai oán. Cậu cố vùng vẫy, nhưng dường như có một sức mạnh vô hình đang kéo cậu xuống sâu hơn nữa. Bất chợt, một bàn tay lạnh toát tóm lấy cổ tay cậu, kéo mạnh. Nghĩa giật mình, ngước lên, là Việt. Nhưng khuôn mặt cậu ta tái nhợt, đôi mắt đen ngòm, không còn chút sự sống. Việt nhìn Nghĩa chằm chằm, rồi cất giọng khàn khàn. Mày nghĩ bọn tao có thể thật sự siêu thoát sao? Nghĩa há hốc miệng, một luồng khí lạnh chạy dọc sống lưng. Bên cạnh Việt, Đức cũng hiện ra. Nhưng cậu ta không còn là người bạn thân thiết nữa. Da thịt Đức dần nứt ra, lộ những vết máu đen sẫm. Bọn tao mãi mãi kẹt lại ở đây, và mày cũng vậy. Hai cái bóng lao đến, vây chặt Nghĩa. Cậu cố lùi lại, nhưng cơ thể bị đông cứng, không thể cử động. Không, tao không tin. Một cơn đau nhói xé toạc tâm trí Nghĩa. Những ký ức chồng chéo lên nhau, ngôi mộ bỏ hoang, đám tang, tiếng khóc than, cánh cổng tối tăm mà cậu đã mở ra. Tất cả đều là một phần của lời nguyền. Đúng lúc đó, một tiếng gầm vang lên từ sâu trong bóng tối. Một bàn tay xương sầu bất ngờ chụp lấy Việt và Đức, kéo mạnh họ ra khỏi Nghĩa. Cả hai gào lên đau đớn, thân thể vặn vẹo như bị thiêu đốt. Linh hồn các ngươi thuộc về ta. Một bóng đen khổng lồ hiện ra, đôi mắt đỏ rực như hai đốm lửa. Một con quỷ. Nghĩa cảm thấy lồng ngực mình như bị bóp nghẹt. Tất cả chỉ là một trò chơi, và kẻ thao túng mọi thứ chính là nó. Cậu đã phạm sai lầm nghiêm trọng. Bây giờ không còn đường lui nữa. Nghĩa quỵ xuống, hơi thở đứt quãng. Trước mắt cậu, con quỷ khổng lồ với đôi mắt đỏ rực đang nghiền nát linh hồn của Việt và Đức. Cả hai vùng vẫy điên cuồng, gào thét trong đau đớn, nhưng dường như không có cách nào thoát ra. Nó nhìn Nghĩa, một nụ cười quái dị hiện trên khuôn mặt méo mó. Linh hồn của ngươi cũng sẽ thuộc về ta.
Nói rồi, nó vung cánh tay dài ngoằng, móng vuốt đen nhánh, chém thẳng vào Nghĩa. Trong khoảnh khắc sinh tử, một luồng sáng trắng chói lóa bùng lên, con quỷ gầm lên đau đớn, lùi lại vài bước. Nghĩa mở choàng mắt, nhận ra một hình bóng quen thuộc đang đứng trước mặt cậu, là bà cụ năm xưa. Tại sao bà ấy lại ở đây? Nghiệp chướng này phải kết thúc ở đây. Giọng bà vang lên, dõng dạc và đầy uy quyền. Tay bà giơ cao một lá bùa cũ kỹ, tỏa ra ánh sáng vàng rực. Con quỷ điên cuồng lao đến, nhưng lá bùa tỏa ra sức mạnh khủng khiếp, đẩy lùi nó ra xa. Cơ thể nó bắt đầu cháy đen, từng mảng da thịt rơi xuống, để lộ ra một bộ xương khô rực lửa. Nó thét lên một tiếng chói tai, rồi dần tan biến trong làn khói đen. Nghĩa sững sờ, tim đập liên hồi, mọi thứ kết thúc rồi sao? Nhưng không, Việt và Đức vẫn đang quằn quại. Linh hồn họ vẫn bị giam cầm, chưa thể siêu thoát. Cháu phải giúp họ, nếu không, họ sẽ bị mắc kẹt mãi mãi. Bà cụ đưa cho Nghĩa một con dao nhỏ, lưỡi dao khắc đầy những ký tự kỳ lạ. Hãy chọn đi, một sinh mạng đổi lấy 2 linh hồn. Nghĩa ngây người, tay run run cầm lấy con dao. Cậu nhìn Việt và Đức, ánh mắt họ đầy tuyệt vọng, không còn lựa chọn nào khác. Nghĩa hít sâu, rồi siết chặt con dao. Và Nghĩa siết chặt con dao trong tay, tim đập loạn nhịp. Lời của bà cụ vẫn vang vọng bên tai cậu. Một sinh mạng đổi lấy 2 linh hồn. Nhưng ai sẽ là người phải hy sinh? Cậu ngước nhìn Việt và Đức. Cả hai vẫn đang quằn quại trong đau đớn, thân thể mờ dần như sắp bị xé nát bởi những xiềng xích vô hình. Nghĩa cảm thấy đầu óc quay cuồng. Nếu không đưa ra quyết định ngay bây giờ, họ sẽ mãi mãi bị giam cầm. Không thể chần chừ thêm nữa. Nghĩa giơ con dao lên, bàn tay run rẩy. Nhưng ngay khi lưỡi dao sắp chạm vào da thịt mình, một bàn tay lạnh toát bất ngờ tóm lấy cổ tay cậu, siết chặt. Không được làm thế, là Việt. Cậu ta nhìn Nghĩa, ánh mắt tuy đau đớn nhưng kiên quyết. Đức cũng lắc đầu, giọng yếu ớt. Mày phải sống. Bọn tao không thể để mày chết được. Nhưng nếu không có ai chết, cả hai sẽ bị giam cầm mãi mãi. Nghĩa nghiến răng, nước mắt lăn dài. Không, tao sẽ không để bọn mày chịu đựng thêm nữa. Cậu dứt khoát giơ dao lên, định tự kết liễu chính mình. Nhưng ngay lúc đó, một cơn gió lạnh buốt thốc qua và một giọng nói quái dị vang lên từ trong bóng tối. Không cần, vì chính ta sẽ quyết định mạng sống của các ngươi. Từ trong làn khói đen, một bóng hình kinh hoàng xuất hiện. Đó là một thực thể ma quái, với gương mặt méo mó, đôi mắt đỏ rực và nụ cười khoét sâu đến tận mang tai. Ta sẽ lấy mạng tất cả. Không gian rung chuyển dữ dội, bà cụ hét lên. Chạy đi, mau lên. Nhưng đã quá muộn. Một luồng khí đen cuộn trào, cuốn lấy tất cả. Nghĩa cảm thấy cơ thể mình bị nhấc bổng lên không trung, hơi thở nghẹn lại. Một nỗi sợ hãi khủng khiếp bao trùm. Tất cả sắp kết thúc. Nghĩa cảm thấy cơ thể mình bị kéo giật mạnh, rồi bị quăng xuống nền đất lạnh lẽo. Đau nhói lan khắp người, nhưng cậu không có thời gian để cảm nhận nó. Trước mắt cậu, thực thể ma quái đang dần hiện rõ hơn. Làn khói đen bao quanh nó cuộn trào dữ dội, những khuôn mặt đang gào thét lờ mờ hiện ra rồi lại tan biến. Như thể linh hồn của vô số người đang bị giam giữ trong nó. Bỗng nhiên, thực thể ấy cất tiếng cười ghê rợn. Lũ ngu ngốc, các ngươi nghĩ có thể thoát được khỏi lời nguyền này sao? Lời nói vừa dứt, bóng đen chợt lao thẳng về phía Việt và Đức. Cả hai gào lên, cố vùng vẫy nhưng vô ích. Không, đừng mà. Nghĩa hét lên, lao tới nhưng cơ thể như bị đóng băng tại chỗ. Đôi mắt cậu mở to, tuyệt vọng nhìn thấy hồn phách của Việt và Đức bị hút vào thực thể ấy. Bọn họ đang bị nuốt chửng. Một lần nữa, Nghĩa cảm thấy tim mình như bị bóp nghẹt. Không thể để chuyện này xảy ra. Không thể mất bạn bè thêm một lần nữa. Nhưng phải làm gì bây giờ? Bỗng một tia sáng lóe lên từ lá bùa trên tay bà cụ. Nghiệp chướng này có thể chấm dứt. Nhưng chỉ khi có một kẻ thế chỗ. Nghĩa nhìn bà cụ, rồi quay sang nhìn Việt và Đức đang đau đớn, quằn quại. Không còn suy nghĩ gì thêm, Nghĩa gầm lên một tiếng, rút con dao ra và đâm thẳng vào ngực mình. Cơn đau buốt xé nát cơ thể, máu trào ra nhưng cậu không dừng lại. Bàn tay nhuốm đầy máu, cậu đưa nó về phía bóng quỷ, gào lên đầy căm phẫn. Nếu cần một kẻ thế mạng thì hãy lấy tao. Cả không gian như nổ tung, thực thể quái dị gầm rú điên cuồng. Một luồng sáng chói lóa bùng lên, cuốn lấy tất cả. Mọi thứ chìm vào khoảng không vô tận. Bóng tối, lạnh lẽo, tĩnh lặng. Nghĩa mở mắt ra, trước mắt cậu là một màu đen vô tận. Không gian trống rỗng đến mức ngay cả tiếng thở của chính mình cũng không nghe thấy. Một cơn lạnh buốt xuyên thấu tận xương, khiến cơ thể cậu run rẩy. Mình đang ở đâu? Nghĩa cố gắng đứng dậy, nhưng cơ thể dường như không còn trọng lượng. Cậu lơ lửng trong khoảng không, không có điểm tựa, không có lối thoát.
Bỗng một tiếng rít ghê rợn vang lên từ phía sau. Cậu quay phát lại. Từ trong bóng tối, một bàn tay đen kịt, xương sẩu từ từ trồi lên, kéo theo một thứ gì đó quái dị. Đó là thực thể ma quái khi nãy, nhưng giờ đây nó đang gào thét đau đớn, thân thể vặn vẹo như bị xé nát bởi chính thứ gì đó bên trong. Không, ta không thể bị diệt vong. Nhưng ánh sáng từ cơ thể Nghĩa bùng lên mạnh mẽ. Cậu nhìn xuống, nhận ra vết thương trên ngực mình không còn nữa. Thay vào đó là một dấu ấn kỳ lạ phát sáng rực rỡ. Bàn tay cậu vươn ra theo bản năng, và luồng ánh sáng ấy bắn thẳng vào thực thể quỷ dữ. Nó gào lên điên cuồng, toàn thân bốc cháy trong một thứ lửa màu trắng kỳ lạ. Không, ta không thể bị hủy diệt. Không thể nào. Tiếng thét của nó vang vọng, rồi dần dần tan biến vào hư không. Mọi thứ rung chuyển dữ dội. Một cơn lốc mạnh cuốn lấy Nghĩa, kéo cậu vào một xoáy sáng khổng lồ. Trước khi mọi thứ nhấn chìm, cậu kịp nhìn thấy Việt và Đức đang mỉm cười. Cảm ơn mày. Nghĩa cả hai dần tan biến thành những đốm sáng, bay lên cao, hòa vào ánh sáng rực rỡ. Cậu muốn gọi tên họ, nhưng không thể. Rồi cơn lốc kéo Nghĩa đi. Mọi thứ vụt tắt. Khi cậu mở mắt ra lần nữa, một khung cảnh quen thuộc hiện ra. Cậu đang nằm trên giường bệnh. Nhưng điều kỳ lạ là bên cạnh giường có một thứ gì đó vừa lướt qua. Một bóng người mờ ảo đứng trong góc phòng, lặng lẽ nhìn cậu. Việt, Đức, có thật sự rời đi chưa? Nghĩa bật dậy, mồ hôi túa ra như tắm. Tim cậu đập loạn xạ khi nhìn về phía góc phòng, nơi vừa thấy một bóng người lướt qua. Không có ai cả. Cậu đưa tay lên trán, cố trấn tĩnh lại. Rõ ràng vừa rồi cậu thấy một bóng người đứng đó, nhưng bây giờ chỉ có ánh đèn leo lét cùng tiếng gió thổi rít qua khung cửa sổ. Không lẽ mình hoa mắt? Bỗng một cơn gió lạnh lùa qua, kéo theo một âm thanh rì rầm bên tai. Nghĩa, cậu cứng đờ người. Giọng nói này quá quen thuộc. Việt, Đức, có phải bọn mày không? Không có ai trả lời. Nhưng ngay sau đó cánh cửa phòng bệnh tự động mở ra, rồi đóng sầm lại một cách dữ dội. Nghĩa hít một hơi thật sâu, tay siết chặt chăn. Cậu không còn là một thằng nhát gan nữa. Đã đối mặt với quỷ dữ, cậu không thể sợ bất cứ thứ gì nữa. Cậu từ từ đứng dậy, tiến về phía cánh cửa. Bàn tay vừa chạm vào tay nắm cửa, một tiếng cười khẽ vang lên sau lưng. Lạnh sống lưng. Nghĩa quay ngoắt lại. Trên tấm gương lớn đối diện giường có hai dấu bàn tay in hẳn lên, đỏ thẫm như máu. Bên dưới, một dòng chữ nguệch ngoạc hiện ra chậm rãi, như thể có ai đó đang viết bằng móng tay. Chúng tao chưa thể đi. Cậu thót tim, lùi lại vài bước. Trong đầu dồn dập những câu hỏi. Việt và Đức chưa siêu thoát sao? Tại sao lại xuất hiện ở đây? Có chuyện gì còn chưa kết thúc? Đúng lúc đó, điện trong phòng chớp tắt liên tục, rồi vụt tắt hoàn toàn. Cả căn phòng chìm vào bóng tối. Nghĩa cảm nhận rõ ràng có thứ gì đó đang đứng ngay sau lưng mình. Hơi thở lạnh lẽo phả vào gáy, một bàn tay bỗng đặt lên vai cậu. Nghĩa đứng chết chân. Cảm giác lạnh buốt từ bàn tay trên vai lan khắp cơ thể, khiến từng sợi tóc gáy dựng lên. Cậu muốn quay lại, nhưng một nỗi sợ hãi vô hình trói chặt lấy cậu. Đột nhiên giọng nói quen thuộc vang lên ngay bên tai. Mày, quên bọn tao rồi sao? Nghĩa run rẩy, tim đập mạnh đến mức tưởng như sắp vỡ tung. Việt, Đức, là bọn mày sao? Không có tiếng trả lời, nhưng bàn tay đặt trên vai bỗng siết chặt. Một cơn đau nhói truyền từ bả vai xuống cánh tay. Nghĩa giật mạnh người, hất bàn tay đó ra và quay phát lại. Không có ai. Nhưng trên tấm gương đối diện, hình ảnh phản chiếu của cậu không còn đơn độc. Hai bóng người đứng sát phía sau, khuôn mặt mờ ảo, đôi mắt tối đen như hố sâu không đáy. Nghĩa cảm thấy máu trong người như đông cứng lại. Bọn tao không thể đi được. Bởi vì một tiếng rầm vang lên, cánh cửa phòng bệnh bật tung, gió thổi ào ào như muốn cuốn phăng mọi thứ. Trong cơn hỗn loạn, một cái bóng lao vụt qua Nghĩa, kéo theo một tiếng thét chói tai. Nghĩa loạng choạng ngã xuống, đầu đập mạnh vào cạnh giường, khiến tầm nhìn trở nên mờ mịt. Trong cơn choáng váng, cậu mơ hồ thấy hai bóng người bị kéo lê ra khỏi phòng, để lại những vệt máu dài trên sàn nhà. Một giọng nói trầm khàn, lạnh lẽo đến thấu xương vang lên từ hành lang. Lũ ngu ngốc, không kẻ nào được thoát. Nghĩa cố gắng bò dậy, nhưng một bàn tay vô hình bóp chặt cổ cậu, nhấc bổng lên khỏi mặt đất. Cậu há miệng cố gào lên, nhưng không thể thở nổi. Hai mắt dần dần tối sầm. Trong khoảnh khắc cuối cùng trước khi mất ý thức, cậu thấy một cặp mắt đỏ rực xuất hiện trong bóng tối, nhìn thẳng vào mình. Đó không phải Việt hay Đức, mà là một thứ gì đó khác. Nghĩa giật mình mở mắt. Cậu đang nằm dưới sàn, hơi thở gấp gáp, toàn thân lạnh toát. Xung quanh là bóng tối đặc quánh, chỉ có ánh sáng yếu ớt từ ngọn đèn chớp tắt trên trần nhà. Cậu ho sặc sụa, tay ôm lấy cổ.
Cảm giác bóp nghẹt vẫn còn hằn sâu trên da thịt. Nghĩa từ từ gượng dậy. Nhưng ngay khi cậu vừa đứng lên, một bàn tay từ dưới gầm giường chộp lấy chân cậu. Cậu giật bắn người nhưng chưa kịp phản ứng. Bàn tay đó đã kéo mạnh, khiến cậu ngã xuống đập đầu xuống nền gạch. Cơn đau nhói lên, Nghĩa hoảng loạn dùng hết sức giãy giụa. Nhưng bàn tay kia càng siết chặt hơn, kéo cậu vào bóng tối dưới gầm giường. Đôi mắt cậu chạm phải một khuôn mặt. Là Việt. Nhưng không còn là Việt mà cậu từng biết. Khuôn mặt trắng bệch, hai hốc mắt đen ngòm, sâu hắm, miệng nở một nụ cười méo mó đầy ám ảnh. Mày không được đi. Nghĩa hét lên, dùng hết sức vùng ra và bò lết ra. Nhưng chưa kịp định thần, cậu lại nghe tiếng rít chói tai vang lên khắp căn phòng. Một luồng khí lạnh kinh hoàng bao trùm, khiến mọi thứ như đông cứng lại. Nghĩa quay phát lại. Trước mặt cậu, Việt và Đức đang quỳ rạp trên sàn, gương mặt biến dạng vì đau đớn. Trên lưng họ, một cái bóng đen khổng lồ đang găm móng tay nhọn hoắt vào người họ, kéo họ lún sâu xuống sàn nhà như muốn nuốt chửng vào bóng tối. Đôi mắt đỏ rực của nó lóe lên, mọi thứ bỗng tối sầm. Không một tiếng động, không một hình ảnh. Chỉ còn bóng tối vô tận. Nghĩa choàng tỉnh. Cậu thấy mình đang đứng giữa một không gian tối đen như mực, không có điểm dừng. Không có tường, không có trần, không có sàn nhà, chỉ có một khoảng không vô tận. Nhưng Nghĩa không cô độc. Phía trước cậu, Việt và Đức đang quỳ rạp trên nền hư vô, toàn thân run rẩy. Đôi mắt hoảng loạn của họ hướng về một bóng đen khổng lồ, thứ sinh vật quái dị vừa kéo họ vào đây. Hình hài của nó không rõ ràng, chỉ có đôi mắt đỏ rực như hai hòn than và những móng vuốt sắc nhọn. Mỗi lần nó di chuyển, không gian xung quanh vặn vẹo, méo mó như thể bị xé rách bởi một thế lực ma quái. Bọn mày thuộc về tao. Giọng nói đó vang vọng khắp không gian, không giống tiếng người, mà như tiếng gió rít qua hàng ngàn khe hở của một nghĩa địa bỏ hoang. Nghĩa cảm thấy tim mình thắt lại, từng hơi thở đều trở nên nặng nề. Cậu cố gắng cử động, nhưng cả cơ thể như bị đè chặt bởi một sức nặng vô hình. Việt ngẩng lên, đôi mắt đẫm nước. Nghĩa, cứu bọn tao. Nhưng ngay khi Việt nói xong, bóng đen rít lên giận dữ, móng vuốt của nó cắm sâu vào vai Việt, kéo cậu ta về phía sau. Không, đừng mà. Nghĩa gào lên, cố lao tới, nhưng một cơn đau nhói truyền từ đầu xuống tận từng thớ thịt, khiến cậu khuỵu xuống. Một thế lực kinh hoàng đang cố ngăn cản cậu. Cứu tao, cứu bọn tao, giọng của Đức vang lên, ngày càng yếu ớt. Việt và Đức bị kéo xa dần, bóng tối nuốt chửng họ. Nghĩa dùng hết sức bình sinh gầm lên một tiếng, cố lao đến. Ngay khi tay cậu chạm vào Việt, một cơn chấn động dữ dội xảy ra. Cả không gian vỡ vụn như kính bị đập nát. Một ánh sáng chói lòa bùng lên. Nghĩa hét lên rồi rơi xuống khoảng không vô tận. Tất cả lại chìm vào bóng tối. Nghĩa rơi tự do trong khoảng không vô tận. Không có điểm dừng, không có trọng lực, chỉ có bóng tối xoáy tròn cuốn cậu xuống sâu hơn. Cậu há miệng hét nhưng không có âm thanh nào thoát ra. Không khí như bị rút cạn, cả cơ thể đau đớn tột cùng. Đột nhiên, một bàn tay lạnh toát chộp lấy cậu từ trong hư vô. Là Việt. Khuôn mặt Việt tái nhợt, đôi mắt trống rỗng nhìn chằm chằm vào Nghĩa. Ngay sau lưng Việt, Đức cũng hiện ra, nhưng nửa cơ thể đã bị bóng tối nhấn chìm, chỉ còn phần trên gắng gượng vươn về phía trước. Bọn tao không muốn đi. Việt thì thầm, giọng nói méo mó, vang vọng như vọng lên từ cõi chết. Nghĩa cố giật tay ra, nhưng cái siết của Việt ngày càng chặt hơn. Đột nhiên, khuôn mặt bạn cậu biến dạng, miệng kéo dài, mắt trào máu đen, da thịt bong tróc lộ ra xương trắng hếu. Mày phải đi cùng bọn tao. Việt và Đức hét lên, rồi cả hai đồng loạt kéo Nghĩa xuống. Không. Nghĩa giãy giụa, nhưng sức mạnh vô hình khiến cậu như bị nhấn chìm trong bùn lầy. Giữa lúc tuyệt vọng, một luồng sáng chói lòa bất ngờ bùng lên. Từ xa một bóng người mặc áo trắng xuất hiện. Tiếng niệm chú vang lên, từng âm thanh như những mũi dao sắc bén xé toạc bóng tối, khiến Việt và Đức gào thét điên loạn. Không, tao không muốn đi. Đức rít lên, nhưng một vòng sáng đã quấn chặt lấy hai người bọn họ. Bóng tối bị xua đuổi, cuốn hai linh hồn vào một khoảng không khác. Nghĩa rơi xuống, nhưng lần này cậu còn cảm giác chìm nữa. Một bàn tay nhẹ nhàng đỡ lấy cậu. Mọi thứ trở nên yên lặng. Cậu từ từ mở mắt. Nghĩa choàng tỉnh, cảm giác như vừa trồi lên từ một cơn ác mộng khủng khiếp. Cậu thấy mình nằm trên nền đất lạnh, xung quanh là một màn sương mờ ảo. Trước mặt cậu, một bóng người mặc áo trắng đang đứng, gương mặt phảng phất sự u buồn. Cậu ổn chứ? Giọng nói vang lên nhẹ nhàng, nhưng có gì đó khiến Nghĩa rùng mình. Cậu nhìn kỹ hơn và trái tim chợt thắt lại. Đó là người phụ nữ mà cậu từng thấy trong giấc mơ.
Không kịp để Nghĩa lên tiếng, bà ta chỉ tay về phía xa, nhìn đi Nghĩa quay đầu. Cảnh tượng trước mắt khiến cậu lạnh sống lưng. Việt và Đức đang bị trói trong những sợi xích phát sáng, quằn quại đau đớn. Cả hai cố vùng vẫy nhưng không thể thoát ra. Đôi mắt đỏ ngầu, hằn lên sự thù hận và oán trách. Mày phản bội bọn tao rồi, Nghĩa. Tiếng gầm của Đức vang lên, đầy oán hận. Mày đáng lẽ phải đi cùng bọn tao, tại sao lại trốn thoát? Nghĩa lắc đầu, lùi lại một bước. Cậu không biết phải làm gì. Người phụ nữ nhẹ nhàng đặt tay lên vai cậu. Họ đã bị ràng buộc bởi oán khí quá lớn, nếu không hóa giải họ sẽ không thể siêu thoát. Giải thoát bằng cách nào? Nghĩa ngước mắt lên, trái tim đập loạn nhịp. Bà ta im lặng một lúc rồi đáp, giọng nói như gió thoảng, có một cách, nhưng cậu phải chấp nhận hậu quả. Hậu quả gì? Nghĩa nghiến răng, nhưng chưa kịp nghe câu trả lời, một cơn gió lạnh buốt thổi qua, cuốn lấy tất cả. Việt và Đức gào thét trong đau đớn, những sợi xích bắt đầu bị bào mòn. Có thứ gì đó đang đến. Và nó còn đáng sợ hơn tất cả những gì Nghĩa từng thấy. Một luồng hơi lạnh buốt tràn đến, làm không gian tối sầm lại. Nghĩa cảm nhận được một sự hiện diện khủng khiếp đang đến gần. Cậu quay phắt lại. Phía sau lưng Việt và Đức, một bóng đen khổng lồ dần xuất hiện. Nó không có hình dạng rõ ràng, chỉ là một khối đen đặc quánh, với những chiếc tay dài ngoằng vươn ra như muốn nuốt chửng tất cả. Mày phản bội bọn tao, mày sẽ phải trả giá. Giọng của Việt và Đức vọng lên chồng chéo, méo mó đến quái dị. Những sợi xích phát sáng rạn nứt rồi vỡ vụn từng mảnh. Trong nháy mắt, hai cái bóng lao vút về phía Nghĩa. Cậu hốt hoảng lùi lại, nhưng ngay lập tức bị bóp chặt cổ, nhấc bổng lên không trung. Một nỗi đau xé toạc lồng ngực, như thể có hàng ngàn mũi dao đâm xuyên qua da thịt. Mày phải chết với bọn tao, Việt và Đức thì thầm bên tai, giọng nói như những hồn ma vọng từ địa ngục. Nghĩa cố vùng vẫy, nhưng toàn thân tê liệt, hơi thở đứt quãng. Ngay lúc ấy, người phụ nữ áo trắng giơ tay lên, đọc một đoạn chú ngữ kỳ lạ. Từ lòng bàn tay bà ta, một vệt sáng chói lòa bùng lên, bắn thẳng vào bóng đen. Tiếng gào thét rợn người vang lên, bóng đen quằn quại rồi từ từ rút lui. Việt và Đức cũng buông tay, cơ thể dần nhạt nhòa như sắp tan biến. Nghĩa rơi mạnh xuống đất, ho sặc sụa. Người phụ nữ tiến lại gần, giọng nói vang lên nhẹ nhàng nhưng đầy uy lực. Cậu vẫn còn thời gian nhưng rất ít. Nếu không tìm ra cách hóa giải, họ sẽ không chỉ giết cậu, mà còn kéo theo nhiều người khác. Nghĩa thở dốc, đôi mắt tràn đầy hoang mang. Nhưng cậu biết, chuyện này chưa kết thúc. Cái gì đó còn đáng sợ hơn đang chờ phía trước. Nghĩa vẫn còn cảm giác cổ họng đau rát, như thể dấu vết từ bàn tay siết chặt của Việt và Đức vẫn còn hằn sâu trên da thịt. Cậu hít một hơi dài, cố gắng trấn tĩnh nhưng đôi chân vẫn rẩy. Người phụ nữ áo trắng tiến lại gần hơn, giọng bà ta trầm lặng. Cậu có sẵn sàng để cứu họ không? Nghĩa ngẩng đầu lên, nhìn vào đôi mắt sâu thẳm, đầy u buồn kia. Cậu không biết phải làm thế nào, nhưng nếu có một cách nào đó để chấm dứt mọi thứ, cậu nhất định phải thử. Tôi phải làm gì? Người phụ nữ giơ tay lên, một tấm bùa cổ từ trong không trung xuất hiện, lơ lửng giữa ánh sáng xanh nhạt. Có một thứ đang điều khiển họ, một thực thể tà ác đã lợi dụng oán hận để trói buộc họ lại. Nếu muốn giải thoát cho họ, cậu phải tự tay chấm dứt sự ràng buộc này. Nhưng hãy nhớ, nếu thất bại, cậu sẽ không có cơ hội thứ hai. Nghĩa siết chặt nắm tay, mắt nhìn tấm bùa đầy chần chừ. Nhưng trước khi cậu kịp đưa tay ra lấy nó, một tiếng gào thét chói tai vang lên. Không gian xung quanh rung chuyển dữ dội, từng vệt đen như những con rắn bắt đầu bò khắp mặt đất. Bóng đen khổng lồ khi nãy lại trỗi dậy, nhưng lần này nó lớn hơn, dữ dội hơn và điên cuồng hơn. Việt và Đức đã hoàn toàn biến mất, nhưng âm thanh thét gào của họ vẫn vang vọng trong không gian tối tăm. Nghĩa cảm thấy toàn thân lạnh ngắt, như thể từng tế bào trong cơ thể đang bị đông cứng bởi một sức mạnh vô hình. Lấy tấm bùa và kết thúc nó ngay. Giọng người phụ nữ vang lên gấp gáp. Nghĩa lao đến, chụp lấy tấm bùa trong tay. Nhưng ngay khi cậu vừa nắm chặt nó, một bàn tay đen xì từ dưới đất vọt lên, túm lấy cổ chân cậu kéo mạnh xuống. Cảm giác rơi vào hố sâu không đáy khiến Nghĩa nghẹn thở. Trước mắt cậu, một cánh cổng tối đen dần mở ra, và phía bên kia, Việt và Đức đang chờ sẵn với đôi mắt đỏ rực. Nghĩa rơi thẳng xuống, cơ thể như bị một lực vô hình ghì chặt, kéo tụt vào vực sâu vô tận. Cánh cổng tối đen phía trước mở toang, hơi lạnh tử khí phả thẳng vào mặt cậu. Phía trong cánh cổng, Việt và Đức đứng đó, ánh mắt đỏ rực tràn đầy căm hận và oán khí. Mày phản bội bọn tao, Nghĩa. Bọn tao đã chờ giây phút này lâu lắm rồi.
Giọng nói vang lên từ bốn phương tám hướng, méo mó đến kinh dị. Nghĩa cố vùng vẫy, nhưng bàn tay đen xì bám chặt lấy chân cậu, kéo dần xuống hố sâu. Cậu có thể cảm nhận từng ngón tay xương sẩu bấu vào da thịt, lạnh lẽo đến tê buốt. Bên ngoài, người phụ nữ áo trắng niệm chú liên tục, từng đạo bùa sáng chói bay lơ lửng trên không trung. Nghĩa, tỉnh táo lại ngay. Giọng bà vang lên như một tiếng sét xé toang màn đêm. Nghĩa chợt nhớ đến tấm bùa trong tay mình. Cậu dốc toàn bộ sức lực, siết chặt nó và dán mạnh lên bàn tay đen đang giữ chân cậu. Một tiếng gào thét ghê rợn vang lên. Bàn tay quằn quại rồi bốc cháy, tan thành khói đen. Cánh cổng trước mặt rung chuyển dữ dội, nhưng Việt và Đức không biến mất. Thay vào đó, cơ thể họ bị xích chặt vào những sợi dây xích máu, trông đau đớn và tuyệt vọng. Nghĩa, cứu bọn tao. Tiếng cứu vang lên yếu ớt, không còn sự căm hận như trước. Đôi mắt đỏ rực của họ giờ đây ánh lên nét đau khổ, như thể họ đang mắc kẹt giữa hai thế giới. Nghĩa run rẩy, nhưng trước khi cậu kịp phản ứng, một bóng đen khổng lồ từ trong cánh cổng lao ra, miệng há to như muốn nuốt chửng mọi thứ. Người phụ nữ áo trắng giơ cao tay, một đạo bùa rực lửa phóng thẳng vào con quái vật. Một tiếng nổ vang trời, ánh sáng chói lòa khiến Nghĩa phải nhắm chặt mắt. Đến khi mở mắt ra, mọi thứ đã biến mất. Cậu đang đứng giữa một khoảng không tối đen và chỉ còn lại Việt và Đức đang dần tan biến thành những mảnh khói mỏng manh. Nghĩa đứng sững giữa khoảng không tối đen, tim đập loạn xạ khi thấy Việt và Đức đang dần tan biến. Họ đưa tay về phía cậu, đôi mắt tràn ngập sự cầu cứu. Cứu bọn tao. Đừng để bọn tao biến mất. Giọng nói của họ yếu ớt, lẫn trong từng làn khói mờ. Nghĩa lao đến, cố gắng nắm lấy tay bạn, nhưng chỉ chạm vào khoảng không lạnh lẽo. Một cơn gió mạnh quét qua, kéo theo những tiếng rít chói tai. Ngay lúc đó, một vòng tròn ma thuật đỏ rực xuất hiện trên mặt đất, phát ra thứ ánh sáng tà ác. Việt và Đức bỗng nhiên quằn quại đau đớn. Cơ thể bị kéo về phía vòng tròn như có một lực hút vô hình. Họ hét lên trong tuyệt vọng, ánh mắt hoảng loạn tột độ. Không, Nghĩa, cứu. Nghĩa chạy đến, cố kéo họ lại nhưng vô ích. Một bàn tay đen xì xương sẩu từ trong vòng tròn thò ra, nắm lấy Việt trước, rồi tiếp đến là Đức. Đừng hòng cướp con mồi của ta. Một giọng nói lạnh lẽo vang lên từ dưới đáy vực. Đôi mắt Nghĩa mở to hoảng loạn, nhìn thấy một thực thể khổng lồ dần hiện ra. Nó có thân hình to lớn quái dị, gương mặt méo mó với hàng chục con mắt đỏ ngầu xoay tròn. Miệng nó nứt toạc để lộ hàm răng nhọn hoắt, nhỏ dãi thứ chất lỏng đen xì xuống đất. Việt và Đức đã bị kéo gần như hoàn toàn vào vòng tròn, chỉ còn lại bàn tay cố gắng với lấy Nghĩa trong tuyệt vọng. Không thể để bọn họ bị bắt đi. Nghĩa siết chặt tấm bùa trong tay, lao tới không chút do dự. Cậu hét lên, ném mạnh tấm bùa về phía vòng tròn. Ngay khi bùa chạm vào mặt đất, một luồng sáng trắng bùng lên, xé toang màn đêm. Quái vật gầm rú đau đớn, toàn thân nó bị xé thành từng mảnh, tan vào không trung như tro bụi. Vòng tròn đỏ rực cũng dần biến mất. Việt và Đức ngã xuống, thân thể run rẩy nhưng đôi mắt đã trở lại màu đen quen thuộc. Họ nhìn Nghĩa khẽ mỉm cười. Mày đã cứu bọn tao. Nhưng trước khi Nghĩa kịp phản ứng, cả hai đã hóa thành những tia sáng mờ nhạt, bay thẳng lên bầu trời. Chỉ còn lại mình Nghĩa, đứng giữa bóng tối vô tận. Nghĩa đứng sững giữa không gian vô tận, nơi chỉ còn lại bóng tối lạnh lẽo bao trùm. Tim cậu vẫn đập dồn dập sau những gì vừa xảy ra. Việt và Đức đã biến mất, nhưng không khí xung quanh vẫn nặng nề, u ám. Một cơn gió lạnh buốt đột ngột thổi qua, kéo theo những tiếng rên rỉ quái dị vang vọng trong không gian. Nghĩa quay ngoắt lại, đôi mắt mở to hoảng hốt. Trước mặt cậu, một bóng đen khổng lồ đang từ từ hình thành. Nó không có hình dạng cụ thể, chỉ là một khối đen kịt, xoáy tròn như hố sâu không đáy. Nhưng cậu có thể cảm nhận rõ sự hiện diện của nó. Một thực thể đến từ nơi sâu thẳm nhất của địa ngục. Ngươi nghĩ có thể dễ dàng phá hủy ta sao? Giọng nói trầm khàn vang lên, vọng thẳng vào tâm trí Nghĩa. Cậu lùi lại nhưng cảm giác chân mình như bị đóng băng, không thể nhấc nổi dù chỉ một bước. Từ trong bóng đen, hàng chục bàn tay trắng bệch thò ra, run rẩy, quờ quạng như muốn kéo cậu vào. Một bàn tay lạnh ngắt nắm chặt lấy cổ chân Nghĩa, giật mạnh khiến cậu ngã sấp xuống. Là Việt và Đức, nhưng họ không còn như trước nữa. Đôi mắt họ trống rỗng, khuôn mặt nhợt nhạt như xác chết lâu ngày. Mày đã phản bội bọn tao. Tiếng thì thầm rợn người vang lên bên tai, giọng nói méo mó vọng ra từ miệng họ. Không phải thật. Nghĩa lắc đầu liên tục, cảm giác não bộ như đang bị bóp nghẹt. Cậu biết những thứ trước mặt chỉ là ảo giác.
nhưng cơn lạnh kinh hoàng từ những bàn tay kia làm da thịt cậu tê cứng. Ngay lúc ấy, một giọng nói khác vang lên, mạnh mẽ và rõ ràng hơn tất cả. Nghĩa, tỉnh lại đi. Là người phụ nữ áo trắng. Bà đứng phía xa, đôi mắt sáng quắc cầm trên tay một lá bùa phát sáng. Nghĩa dồn hết sức, bấu chặt lấy nền đất, bật dậy và hét lên thật lớn. Tấm bùa trên tay bà rực cháy, phát ra ánh sáng chói lòa, xé tan mọi bóng tối xung quanh. Tiếng thét kinh hoàng vang lên, thực thể đen kịt run rẩy rồi vỡ vụn, tan biến vào khoảng không. Không gian xung quanh dần thay đổi, bóng tối bị xé toạc, thay vào đó là bầu trời đỏ rực như ánh bình minh sau cơn ác mộng. Nghĩa ngã gục xuống, hơi thở đứt quãng. Nghĩa hổn hển thở dốc, mồ hôi túa ra như tắm. Không gian xung quanh dần sáng lên, nhưng cảm giác bất an trong cậu vẫn không hề biến mất. Người phụ nữ áo trắng đứng trước mặt, ánh mắt vẫn sắc lạnh nhưng có chút dịu dàng hơn trước. Ngươi đã đến quá sâu vào nơi này rồi, không thể quay lại dễ dàng đâu. Bà ta bước tới gần hơn, đưa tay nâng Nghĩa dậy. Đôi mắt cậu tối sầm lại trong giây lát. Những hình ảnh rời rạc ùa về trong tâm trí như những đoạn phim cũ. Cánh rừng quen thuộc, tiếng la hét kinh hoàng, những hình bóng méo mó siêu vẹo lao tới. Và rồi, Nghĩa giật mình, hơi thở nghẹn lại. Cậu nhớ ra rồi, đó không chỉ là Việt và Đức. Có ai đó đã đứng sau tất cả mọi chuyện này. Cậu nhìn chằm chằm vào người phụ nữ trước mặt, môi run rẩy nhưng vẫn cố gắng thốt lên. Bà là ai? Tại sao bà luôn xuất hiện đúng lúc tôi gặp nguy hiểm? Người phụ nữ im lặng một hồi lâu. Sau đó, bà ta cười nhạt, một nụ cười vừa bí ẩn, vừa có chút xót xa. Người nghĩ ta là ai? Không đợi Nghĩa trả lời, bà ta vươn tay chạm vào trán cậu, lập tức một luồng sáng trắng lóe lên. Hình ảnh trước mắt Nghĩa xoay chuyển với tốc độ chóng mặt. Cậu thấy một ngôi làng cũ kỹ, những gương mặt quen thuộc, Việt và Đức khi còn sống. Rồi một bóng đen đứng giữa làng, đôi mắt đỏ rực như máu. Là nó, là thứ đã đe dọa, thao túng, giết hại bạn cậu. Là thứ đã bắt giữ linh hồn của Việt và Đức, không cho họ siêu thoát. Là thứ đã lôi kéo cậu vào vòng xoáy kinh hoàng này. Nghĩa bật ngửa ra sau, đầu đau nhức như bị ai đâm hàng ngàn mũi kim vào não. Cậu rít lên, ôm đầu chặt lấy như muốn ngăn cơn đau khỏi xé toang mọi suy nghĩ. Ngươi đã thấy rồi chứ? Giọng nói của người phụ nữ vọng đến, mơ hồ như đến từ cõi xa xăm. Nó chưa bao giờ chết, và nó đang chờ ngươi. Nghĩa há hốc miệng, cả người đổ sập xuống đất. Một cơn gió lạnh buốt quét qua, kéo theo một tiếng thì thầm ghê rợn vang lên từ bóng tối. Tao vẫn ở đây. Nghĩa ngã xuống đất, hơi thở dồn dập. Trong đầu cậu vẫn còn văng vẳng tiếng thì thầm ghê rợn kia. Cơn đau như hàng trăm mũi dao đâm xuyên qua não, nhưng quan trọng hơn là cậu đã hiểu ra một sự thật kinh hoàng. Bóng đen đó, thứ quái dị kia, vẫn còn tồn tại, nó chưa bao giờ biến mất. Bàn tay run rẩy chống xuống nền đất lạnh ngắt. Nghĩa cố gắng đứng dậy nhưng đôi chân như bị kéo xuống bởi một sức nặng vô hình. Trước mặt cậu, người phụ nữ áo trắng vẫn đứng yên, ánh mắt khó đoán. Nghĩa nghiến răng, cố lấy lại bình tĩnh. Cậu nhìn chằm chằm vào bà ta. Bà biết rõ mọi chuyện, đúng không? Nó là cái gì? Tôi phải làm gì để chấm dứt tất cả chuyện này? Người phụ nữ không trả lời ngay, chỉ đưa mắt nhìn sâu vào đôi mắt hoảng loạn của Nghĩa. Một lúc lâu sau, bà ta mới chậm rãi lên tiếng. Nó là oán linh, một thực thể được sinh ra từ nỗi đau và hận thù. Nó đã bị phong ấn trong rừng hàng trăm năm, nhưng sự xuất hiện của bạn ngươi đã phá vỡ phong ấn ấy. Nghĩa nín thở. Việt và Đức, cậu siết chặt nắm tay. Vậy chính họ đã vô tình đánh thức thứ quái quỷ này. Nhưng tại sao? Cậu chưa kịp nghĩ thêm thì cơn gió lạnh buốt từ đâu thổi tới. Cây cối xung quanh rung lên bần bật, những tán lá xào xạc tạo thành những âm thanh rợn người. Không gian như chấn động. Rồi từ trong bóng tối, một đôi mắt đỏ rực hiện ra. Nó đã đến. Nghĩa lùi lại, tim đập thình thịch. Cậu nhìn thấy một cái bóng cao lớn dị dạng, toàn thân bọc trong một lớp xương đen dày đặc. Hơi thở của nó gấp gáp nhưng đầy uất hận và giận dữ. Không ai có thể thoát khỏi tao. Câu nói như tiếng gầm rít khiến toàn thân Nghĩa Đồng cứng lại. Cậu biết đây sẽ là trận chiến quyết định. Nếu không chấm dứt nó ngay bây giờ, tất cả sẽ chấm hết. Nghĩa cảm thấy cả cơ thể đông cứng khi đối diện với thực thể trước mặt. Đôi mắt đỏ ngầu của nó như hai hố lửa, xoáy sâu vào tâm trí cậu, khiến từng suy nghĩ như bị bóp nghẹt. Hơi thở của nó tỏa ra luồng khí lạnh đến rợn người, khiến không gian xung quanh tối sầm như chìm vào một cơn ác mộng vô tận. Nó bước tới một bước, mặt đất dưới chân nứt vỡ, những tiếng rên rỉ ai oán từ đâu vọng lại như hàng trăm linh hồn đang bị giam cầm. Nghĩa siết chặt tay,
cố giữ vững tinh thần, nhưng nỗi sợ hãi đang ăn mòn từng tế bào. Không ai có thể thoát khỏi tao, không ai. Giọng nói khàn đặc, âm vang từ bốn phương, tám hướng, như muốn nhấn chìm mọi thứ. Nghĩa cắn chặt răng, tay phải bấu chặt xuống nền đất để không bị mất kiểm soát. Cậu phải tìm ra cách, nếu không... Bỗng nhiên một tia sáng chợt lóe lên trong đầu cậu. Việt và Đức, linh hồn của họ vẫn còn bị giam giữ. Nếu cậu có thể giải phóng họ, có thể cậu sẽ tìm ra cách ngăn chặn thực thể quỷ quái này. Nghĩa hít sâu một hơi, dồn hết sức bật dậy, ánh mắt cương quyết. Cậu nhìn thẳng vào đôi mắt đỏ rực kia, không còn né tránh nữa. Mày không thể điều khiển tao. Tao sẽ không để mày thắng. Thực thể bóng đen gầm lên, những luồng khí đen vặn xoắn quanh nó như những con rắn khổng lồ. Không gian xung quanh rung chuyển dữ dội, những bóng ma gào thét trong đau đớn, tất cả như đang chìm vào hỗn loạn. Nghĩa lao về phía trước, hướng về nơi có hai luồng sáng mờ nhạt, nơi mà cậu tin rằng Việt và Đức đang bị mắc kẹt. Nhưng ngay lập tức, một bàn tay khổng lồ, đen kịt vươn ra chặn lại, siết chặt lấy cơ thể cậu. Mày không thể cứu chúng. Tao sẽ xé xác mày ra. Nghĩa cảm thấy đau buốt, xương cốt như muốn vỡ vụn. Nhưng trong đôi mắt cậu, ánh sáng vẫn chưa tắt. Bởi vì cậu biết cậu không chiến đấu một mình. Nghĩa cảm nhận được sức mạnh kinh hoàng từ bàn tay quái vật đang siết chặt lấy cậu. Toàn thân như bị nghiền nát, từng đốt xương răng rắc dưới áp lực khủng khiếp. Cậu cố vùng vẫy, nhưng sức lực của con người chẳng khác gì con kiến nhỏ bé trước con quái vật khổng lồ này. Mày nghĩ mày có thể thắng tao sao? Đừng hoang tưởng. Bóng đen gầm lên, giọng nói vang vọng như tiếng sấm, chấn động cả không gian. Những luồng khói đen bốc lên từ cơ thể nó, xoắn lại thành những gương mặt quỷ dữ, tất cả gào thét trong đau đớn. Không gian càng lúc càng méo mó, mọi thứ xoay tròn như một cơn lốc địa ngục. Nghĩa nghiến răng, cơn đau lan khắp cơ thể nhưng cậu không chịu khuất phục. Cậu biết nếu mình gục ngã ở đây, thì Việt, Đức, tất cả sẽ mãi mãi chìm trong bóng tối. Tao sẽ không thua. Một ánh sáng mờ nhạt đột ngột lóe lên từ ngực Nghĩa. Từ sâu trong bóng tối, một giọng nói quen thuộc vang lên. Mày không đơn độc. Đó là giọng của Việt. Tiếp theo là tiếng của Đức, đầy quả quyết. Chúng tao sẽ không để mày thua. Ngay lập tức, hai luồng sáng từ phía xa bừng lên dữ dội. Hình bóng của Việt và Đức hiện ra, rực rỡ như hai vì sao, xua tan đi những mảng đen vần đục. Một cơn gió mạnh thổi qua, xé toạc bàn tay quái vật đang giữ chặt Nghĩa. Nó gầm rú điên cuồng, nhưng không thể cản nổi hai vong hồn đang lao tới. Việt và Đức, bằng tất cả sức mạnh còn lại, đâm thẳng vào trái tim của quái vật, nơi hắc ám đang cuộn trào mạnh mẽ nhất. Một tiếng thét chói tai vang lên, chấn động khắp không gian. Nghĩa ngã xuống, tim đập điên loạn, mắt mở to nhìn cảnh tượng trước mặt. Tiếng thét của quái vật vang vọng, làm mặt đất rung chuyển, không gian như muốn vỡ vụn. Cả cơ thể đen kịt của nó xoắn lại, những luồng khí quỷ dị trào ra từ vết thương do Việt và Đức tạo ra. Nghĩa thở hổn hển, hai mắt mờ đi vì cơn đau dữ dội. Cậu thấy Việt và Đức vẫn đứng đó, ánh sáng từ hai người họ đang dần mờ nhạt, như thể sức mạnh của họ cũng đang bị hút cạn. Không được để nó sống. Nghĩa cắn chặt răng, cố gắng đứng dậy. Nhưng đúng lúc đó, quái vật bỗng nhiên thay đổi, cơ thể nó nứt ra như một chiếc kén, để lộ một hình dạng mới bên trong. Một con quỷ khổng lồ, đôi mắt sâu thẳm như vực xoáy không đáy, toàn thân phủ đầy những hình xăm ma quái đang phát sáng. Bọn mày nghĩ có thể hạ tao dễ dàng vậy sao? Giọng nói của nó thấp, nhưng ẩn chứa một sự giận dữ kinh hoàng. Chỉ trong tích tắc, một cơn gió lạnh thốc qua, bóng quỷ đã biến mất. Nghĩa đảo mắt tìm kiếm, nhưng cậu chỉ kịp thấy một bóng đen lao tới. Một cú đấm kinh hoàng giáng xuống, thổi bay cậu ra xa, lưng va mạnh vào bức tường đá. Cơn đau buốt tận xương tủy, khiến Nghĩa suýt ngất lịm. Việt và Đức vội lao tới, chắn trước mặt cậu. Không được để nó hút thêm sức mạnh nữa. Việt hét lên, hai tay giơ cao tạo ra một vòng sáng chói lóa. Nhưng ngay lúc đó, quái vật đã lao thẳng vào họ. Một trận chiến ác liệt nổ ra, ánh sáng va chạm với bóng tối, từng đợt sóng xung kích xé rách không gian, tạo thành những vết rạn đáng sợ. Nghĩa siết chặt tay, trong lòng tràn đầy phẫn nộ. Cậu không thể đứng nhìn hai người bạn của mình đánh đổi tất cả mà không làm gì. Một ý nghĩ lóe lên. Nếu cậu có thể hợp nhất linh hồn với Việt và Đức, có lẽ họ sẽ có đủ sức mạnh để kết liễu con quỷ này. Nghĩa hít sâu, rồi dồn hết ý chí lao thẳng vào quầng sáng đang chói lòa trước mặt. Cậu sẽ không để mất họ thêm một lần nữa. Nghĩa lao vào quầng sáng, cảm giác như linh hồn cậu bị xé toạc. Một luồng năng lượng khổng lồ tràn vào cơ thể,
khiến cậu đau đớn tột cùng, nhưng cũng đồng thời mạnh mẽ hơn bao giờ hết. Việt và Đức hòa làm một với cậu. Sức mạnh của họ hợp nhất, tạo thành một luồng ánh sáng chói lóa, xuyên qua màn đêm dày đặc của quái vật. Con quỷ gào lên điên cuồng, những vết rạn khắp cơ thể nó nứt toác, ánh sáng thiêu đốt từng mảnh hắc ám cuối cùng còn sót lại. Không gian rung chuyển, bóng tối dần tan biến, để lại một khoảng trời trắng xóa. Nghĩa quỳ xuống, mồ hôi lạnh chảy dài, nhưng cậu vẫn cố ngước nhìn. Trước mắt cậu, Việt và Đức đang mỉm cười, cơ thể họ dần trong suốt. Đến lúc bọn tao phải đi rồi, Nghĩa nghẹn lại, nước mắt trào ra, nhưng cậu biết đây là cái kết trọn vẹn. Hai người bạn thân đã hoàn thành sứ mệnh, linh hồn họ cuối cùng cũng được giải thoát. Một cơn gió nhẹ lướt qua, không còn bóng tối, không còn tiếng thét kinh hoàng, chỉ còn ánh sáng và sự yên bình. Nghĩa mỉm cười, thì thầm thật khẽ: tạm biệt, hai thằng bạn thân.